trong vài năm trở lại đây, game thủ đam mê thể loại kinh dị bỗng nhiên nhận ra một xu hướng mới, khi hàng loạt các tựa game kinh dị hấp dẫn được ra lò dưới bàn tay của những studio indie non trẻ. Bên cạnh những cái tên nắm bắt cực tốt màn chào sân thành công để vươn mình thành các ông lớn như Final Fantasy Freddy, Hello Neighbor, Poppy Playtime, thì vẫn còn đó những tên tuổi dù nhận được sự chú ý nhưng vẫn thiếu chút gì đó để làm nên chuyện. Câu chuyện của ngày hôm nay nói về những tựa game như vậy. Dù quy mô có phần khiêm tốn nhưng được chăm sóc kỹ lưỡng và khơi gợi được cảm xúc của game thủ, chẳng hạn như Sucker for Love, First Date, Spookware, Drag Delusions. Và gần đây nhất là bản demo của My Friendly Neighborhood vừa ra mắt trong sự kiện Steam Next Fest. Điểm chung của tất cả những cái tên nói trên là đều đến từ Drag XP, một studio kiêm phát hành game với tuổi đời còn vô cùng non trẻ. Bạn có biết tựa game kinh dị đầu tiên giúp họ nhận được sự chú ý của cộng đồng cũng chỉ vừa ra mắt 2 năm trước đây? Về cuối cùng thì Drag XP là một studio như thế nào? Họ đã vươn tới thành công ra sao? Và xây dựng được danh tiếng của mình với thể loại kinh dị bằng những tựa game thú vị gì? Mời các bạn cùng mò khám phá những câu chuyện nhỏ xoay quanh sự thành công của đơn vị phát hành non trẻ nhưng đầy tiềm năng này nha. Tham gia ngay đi chờ chi! 300 DGX trị giá hơn 25.000 USD sẽ dành cho 300 người may mắn khi tham gia sự kiện Giveaway NFT được tổ chức bởi DigiBells và Mod Game. Chương trình sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 4 năm 2022. Hãy nhanh tay tham gia ngay để trở thành một trong những người may mắn nhất nha! Thông tin chi tiết được cập nhật ở fanpage Mod Game Channel. Các bạn có thể truy cập bằng đường link được đặt ở dưới phần bình luận. Drag XP thành lập từ bao giờ? Drag XP là công ty con thuộc Epic Pictures Group. Nghe tên hơi quen quen, nhưng nó không có quan hệ gì với Epic Games đâu nha, mà chuyên sản xuất phim và các chương trình truyền hình độc lập có trụ sở tại Mỹ. Ban đầu, nhà sáng lập kiêm tổng giám đốc Epic Pictures Group là Patrick Ewart đặt mục tiêu phát triển những sản phẩm giải trí tốt nhất trên thị trường với tiêu chí làm vì fan, dành cho fan. Với mục tiêu này, họ đã sản xuất, tài trợ và phát hành khoảng 20 đến 30 bộ phim độc lập ra thị trường giải trí mỗi năm. Đến năm 2018, Epic Pictures mua lại trang web chuyên về kinh dị nổi tiếng thế giới có tên là Drag Central và khởi động thương hiệu kinh dị đa phương tiện mang tên Drag. Sang năm 2019, Drag XP được thành lập để thực hiện các nội dung về review, podcast và stream. Đến năm 2020, Drag XP tiếp tục mở rộng tầm ảnh hưởng khi bắt đầu đứng ra phát hành bộ sưu tập game kinh dị indie dưới tên gọi The Drag X Collection. Về cơ bản, đây là một bộ sưu tập những game kinh dị đến từ nhiều nhà phát triển nhỏ nhưng đầy sức sáng tạo trong cộng đồng phát triển game indie. Nhiệm vụ của Drag XP là cung cấp cho những studio đó một cơ hội để bước ra ánh sáng và giành lấy vinh quang vốn dĩ không dành cho mọi người. Trên trang chủ của mình, Drag XP tự định danh bản thân như một hãng game, một nhà phát hành và một công ty truyền thông tập trung vào thể loại kinh dị. Mục tiêu của họ là giúp cho game thủ có cơ hội biết đến nhiều tựa game kinh dị indie hơn, cũng như giúp các nhà sản xuất nhỏ có cơ hội tiếp cận với khách hàng. Mối quan hệ ba bên cùng có lợi này nếu được duy trì hợp lý có thể tạo ra một cộng đồng sôi động và tích cực. Những sản phẩm đầu tay của Drag XP cùng với các đối tác tỏ ra xứng đáng với những lời giới thiệu này. Với các mini game như Summon Night, Hand of Doom, The Pony Factory, Outsiders, Don't Go Out, cùng nhiều trò chơi thú vị khác, bộ sưu tập The Drag X Collection nhận được nhiều lời khen từ cộng đồng trên Steam và những điểm số đánh giá tích cực từ giới chuyên môn thông qua trang tổng hợp đánh giá OpenCritic. Điều thú vị là những cái tên nói trên đều đến từ sự kiện trực tuyến Game Jam do Drag XP tổ chức trong bối cảnh Covid-19 hoành hành. Khi cả thế giới đang điêu đứng vì dịch bệnh, người ta phải chuyển về làm việc tại nhà thay vì đến công ty. Đội ngũ quản lý tại Drag XP nhận ra rằng các nhà phát triển indie vẫn làm game hiệu quả nếu sự thoải mái trong căn phòng của chính mình được tận dụng tốt. Vậy là họ tổ chức một sự kiện Game Jam vào đầu năm 2020. Thành quả nhận được là những tựa game vừa được nhắc đến ở trên. Ngoài ra, sự thành công này có vẻ như đã được dự liệu từ trước bởi giám đốc sản xuất của Drag XP là Ted Henschke nói rằng không có một thể loại game nào thích hợp với định dạng tuyển tập như kinh dị. Henschke dẫn chứng cho quan điểm của mình bằng những sản phẩm kinh điển như Creepshow, Tales from the Crypt, American Horror Story, VHS và Southbound. Cộng đồng yêu thích kinh dị luôn đối khát nội dung mới. Dù là thương hiệu mới hay phần kế tiếp của series cũ, họ đều muốn. Còn thể loại nào khác có thể liên tục tung ra những phần tiếp theo của những thương hiệu đã hết hot từ 20 năm trước. Và kể từ đó đến nay, Drag XP đều đặn tổ chức những sự kiện Game Jam mới, chẳng hạn như gần đây nhất là
Dredge The Depths kéo dài trong hơn 3 tháng, từ ngày 12 tháng 10 năm 2021 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022. Các bộ sưu tập The Dredge X Collection mới cũng đều đặn ra đời và game thủ sẽ được thưởng thức The Dredge X Collection 5, chứa tổng cộng 12 tựa game theo chủ đề Entertainment Horror ra mắt trong tháng 5 năm 2022. Con đường dẫn tới sự thành công. Trái với suy nghĩ của nhiều fan rằng bộ sưu tập The Dredge X Collection đầu tiên thành công nhờ sự hợp tác chặt chẽ của một nhóm người đã quen biết nhau từ lâu, nó thực ra là sản phẩm hoàn toàn ngẫu hứng và rời rạc. Ted Henschke cho biết Dredge XP muốn có một tuyển tập game kinh dị chất lượng cao ngay từ khi tổ chức Game Jam vào năm 2020 và cũng chỉ liên hệ với nhiều nhà phát triển lần đầu tiên khi quyết định làm ra bộ sưu tập The Dredge X Collection. Ví dụ, Henschke biết tới Erdaft, tác giả của Summer Night, thông qua một đoạn podcast trên YouTube. Lần đầu nói chuyện cùng Kyle, tác giả Outsider, và Mr. Pocket Told Me To tại Pass Out. Một số nhà phát triển của các tựa game khác trong bộ sưu tập The Dredge X Collection đều biết tới qua lời giới thiệu của người quen. Vài người thậm chí còn không biết tới Dredge XP và chỉ đồng ý tham gia khi nhận được các cuộc gọi bất ngờ nhưng đầy tâm huyết đến từ Henschke. Tuy nhiên, các nỗ lực của studio cũng được đền đáp khi danh sách các nhà phát triển sẵn lòng đóng góp chất xám cho Dredge XP ngày một dài hơn. Cách mà Dredge XP lên kế hoạch cho những tựa game mới cũng khá độc đáo. Họ không thụ động ngồi chờ sự đóng góp mà chủ động liên hệ với các nhà phát triển mỗi khi lên kế hoạch làm ra một thứ gì đó mới. Khi chúng tôi khởi động một bộ sưu tập mới, chúng tôi sẽ duyệt nhanh qua danh sách các nhà phát triển để xem phong cách của ai là phù hợp nhất với đề tài của tuyển tập lần này, Ted Henschke chia sẻ. Dĩ nhiên là khi các biện pháp cách ly, giãn cách phòng ngừa Covid bắt đầu được nới lỏng ở nhiều quốc gia, thời gian mà các nhà phát triển indie này có thể dành cho Dredge XP cũng ít dần đi. Vậy là, ngài giám đốc sản xuất nhanh chóng gửi thông điệp tới các nhà phát triển game indie để quảng cáo. Nếu bạn đang làm một game kinh dị nhỏ và cần hỗ trợ phát hành vì tin rằng nó thú vị, thì đừng ngại gì mà không liên lạc với Dredge XP. Khi một nhà phát triển đồng ý làm game cho The Dredge X Collection, họ sẽ được tự do phát huy khả năng sáng tạo, trí tưởng tượng, mắt thẩm mỹ và dĩ nhiên là trình độ viết code của mình. Ngoài việc cần làm game theo chủ đề đã định sẵn, các nhà phát triển hợp tác với Dredge XP chỉ cần tuân theo vài quy tắc đơn giản như không quá gợi dục, không quá khuyến khích các hành vi hay thông điệp bạo lực nhắm tới bất kỳ nhóm đối tượng nào. Chỉ cần tuân thủ những thứ cơ bản thuộc về phạm trù đạo đức, họ hoàn toàn tự do để làm game theo ý thích của mình. Tất nhiên là sau khi đã ký hợp đồng xác nhận và cam kết rằng không có ý tưởng nào vô ý bị trùng nhau. Đặc biệt, không như nhiều nhà phát hành lớn luôn muốn nắm trọn quyền sở hữu thương hiệu của các sản phẩm đã được làm ra, Dredge XP chứng tỏ sự hào phóng của bản thân khi để nhà phát triển giữ lại thương hiệu của mình. Nguyên tắc bất di bất dịch của Dredge XP là các bạn cứ chuyên tâm làm game, còn bọn tôi chịu trách nhiệm gom lại thành một mớ rồi mang đi phát hành, sau đó ăn chia lợi nhuận và hết. Kinh dị nhưng không hẳn là kinh dị. Khi trải nghiệm các tựa game được phát hành bởi Dredge XP, game thủ có thể sẽ nhận ra rằng chúng còn có một điểm chung nữa, là những tình tiết hài hước thường xuất hiện trong game. Đây là một điều rất riêng biệt nếu so với những nhà phát hành khác. Có thể nói, ngoài những pha hù dọa thoát tim hay cốt truyện đát đát bủ bủ, game đến từ Dredge XP vẫn cho bạn nhiều khoảnh khắc thư giãn bằng nụ cười thay vì luôn kéo căng dây thần kinh của game thủ như không ít các trò chơi kinh dị khác vẫn làm trên thị trường. Giải thích cho điều này, Ted Henschke nói rằng đó chính là ý đồ của họ. Kinh hoàng là cảm xúc thuần túy, hài hước cũng vậy. Chỉ có cái này mà không có cái kia sẽ tạo ra một sản phẩm rất khô khan, mất cân đối. Thỉnh thoảng bạn cần chút gì đó quái cỡ hoặc lạ lùng để phá vỡ sự căng thẳng. Hài hước là cách tốt nhất để làm điều đó, bởi có ai cấm góc nhìn vui nhộn xuất hiện trong game kinh dị đâu. Ngược lại, bạn cũng cần một chút bi kịch để bổ sung sức nặng cho những điều ngớ ngẩn. Đây là một nhận định hợp lý, bởi ngày càng có nhiều streamer lẫn kênh video cố gắng khai thác tính khôi hài trong game kinh dị, mà Mọt là một ví dụ cụ thể. Thế à? Về mặt chuyên môn, chúng ta cũng thấy được nhiều tác phẩm kinh dị kết hợp với yếu tố hài hước để làm ra một sản phẩm để lại dấu ấn trong lòng độc giả. Khi một tác phẩm muốn tập trung vào sự hài hước, thì nó sẽ tập trung vào những gì khán giả đã biết về kinh dị để tạo dựng nên một nền tảng vững chắc. Sau đó thì lật tung nền tảng đó. Đúng kiểu đang căng thẳng bỗng nhiên lại nhảy sổ ra một thứ gì đó hoàn toàn bấn bừa sẽ khiến cho hầu hết khán giả không thể nhịn cười. Chiến thuật này từng được sử dụng rất lâu trong Abbott and Costello Meet Frankenstein, một bộ phim cổ điển ra mắt năm 1948. Vậy nên, việc các trò chơi của các nhà phát triển indie do Dredge XP phát hành sử dụng phương thức kết hợp hai yếu tố hài hước và hãi hùng tương tự Abbott and Costello Meet Frankenstein hoàn toàn có thể chinh phục người chơi.
những tựa game indie đầy hấp dẫn. Sau khi được biết đến với hàng loạt tuyển tập các game kinh dị với chất riêng trong The Drake X Collection, Drake XP hiện đang mở rộng phạm vi hoạt động của mình bằng cách phát triển phiên bản đầy đủ của các game indie phổ biến nhất, cũng như một vài dự án hoàn toàn mới. Gần đây nhất, Drake XP đã xuất hiện tại PAX East vào tháng 4 năm 2022 với 4 trong số các trò chơi kinh dị mới sắp sửa ra mắt của họ. Nhìn chung, mỗi cái tên trong số này đều có vẻ kỳ lạ, nhưng nhiều khả năng sẽ hấp dẫn hơn các tựa game trước đó. Đầu tiên là My Friendly Neighborhood, được giới thiệu như bước chân đầu tiên trong việc khai thác thị trường kinh dị nhưng hoàn toàn không liên quan đến The Drake X Collections. Trong tựa game này, người chơi sẽ vào vai Gordon, một anh chàng lao công được giao nhiệm vụ kiểm tra đài truyền hình của thị trấn bị trục trặc gì mà cứ liên tục phát lại các tập phim cũ. Khi đến nơi, bạn phát hiện ra rằng khu vực này đã bị chiếm giữ bởi một lũ con rối nổi loạn trông hết sức ghê rợn. Bạn sẽ phải chống đỡ trước sự tấn công của những người bạn hung dữ. Giải quyết vô số thứ từng thân thiện và đơn giản, nay bỗng trở nên nguy hiểm chết người. Tất cả nằm trong mục đích khám phá ra sự thật tồi tệ ở trung tâm của câu chuyện kinh hoàng này. Nếu bạn cảm thấy mệt mỏi với những trò chơi dựa vào máu me nhiều hơn là những màn hù dọa chất như nước cất, thì hãy đến với My Friendly Neighborhood. Điều đặc biệt là khi chơi My Friendly Neighborhood, bạn không phải một gã trói gà không chặt, chỉ biết cắm đầu chạy trốn, mà là siêu chiến binh được trang bị đủ thứ vũ khí đạn dược để có thể xử lý đám rối. Nó làm mọt nhớ đến Painkiller, dòng game bắn súng đầy u ám từng rất nổi tiếng nhiều năm trước. Với sự pha trộn giữa hành động và phiêu lưu, My Friendly Neighborhood là trò chơi hoàn hảo cho những người hâm mộ thể loại kinh dị đang tìm kiếm một chút gì đó khác biệt. Game không quá bạo lực, không có bất kỳ cảnh tàn sát bay đầu nào, nhưng vẫn thực sự thú vị. Nếu có hứng thú với bối cảnh này, có thể tải bản demo của game về chơi thử ngày hôm nay. Một game khác cũng có demo trên Steam là The Mortuary Assistant. Game thủ sẽ vào vai một thực tập sinh tại nhà xác Riverfields và cần sự trợ giúp trong nhiều công việc khác nhau ở đây. Trong quá trình làm việc, game thủ sẽ được nghe tin đồn Riverfields là nơi mà những xác chết bị quỷ nhập hoặc vướng vào các hiện tượng siêu phàm được cất giữ. Bạn sẽ sớm nhận ra rằng đó không chỉ là tin đồn và cần phải thực hiện công việc của mình giữa những cái xác không chịu nằm yên trong ngăn lạnh. Drake XP cũng muốn chứng minh rằng thể loại kinh dị không phải chỉ bị gói gọn trong các bức tường và hành lang hẹp. Vậy nên họ sẽ phát hành Drake Delusions, một tựa game nhập vài thế giới mở, đề tài fantasy nhưng vẫn có đầy đủ sự kinh dị. Thế giới của game được tạo thành từ nhiều hòn đảo bay lơ lửng trên không và có đầy rẫy các loại quái vật khủng khiếp mà game thủ cần phải tiêu diệt. Nghe có vẻ giống như đây là một phiên bản ghê rợn hơn của The Witcher 3, dù bản thân trò chơi của CD Projekt đã đủ hãi hùng với đám quái vật và câu chuyện của nó. Nhiều dự án khác cũng đang được Drake XP phát triển nhưng chưa được công bố cho đến thời điểm hiện tại, trong đó bao gồm phần kế tiếp của Sucker for Love First Date. Sau thành công của trò chơi này trên Steam, Hashkey mới tiết lộ rằng thực ra đây mới chỉ là phần đầu mà thôi. Series này dự kiến sẽ bao gồm 3 phần và game thủ có thể trông đợi Second Date và Third Date ra mắt trong thời gian tới. Không rõ liệu cả 3 phần có dùng chung nữ chính hay là không, nhưng hiện tại có thể nói nhân vật này của Sucker for Love có lẽ thuộc hàng lạ lùng và quái đản nhất trong làng game hẹn hò. Có lẽ chỉ là xếp sau một vài game Nhật yêu cầu người chơi sở hữu khẩu vị nặng đô như là Koi Shiyo hay Song of Saya thôi. Và nếu bạn chưa hết tò mò thì Sucker for Love là một tựa game kinh dị khá đặc biệt khi kết hợp giữa bối cảnh Cthulhu với kiểu chơi Dating Simulator. Trong đó, nhân vật nữ chính là một cô gái Cthulhu có họ hàng với Davy Jones, tên là Lanita. Bạn là một kẻ say mê các nghi thức, ma thuật và tôn giáo cổ xưa. Trong một lần thử nghiệm, đã thành công triệu hồi Lanita đến. Cô ta đồng ý trao đổi nước bọt với bạn, nhưng chỉ khi bạn chấp nhận thực hiện thêm một vài nghi thức nữa cho cô nàng. Đây là một trong những tựa game kinh dị của Drake XP được đánh giá cao nhất trên Steam với 99% trong số 1.215 game thủ khuyến khích nên chơi thử. Cốt truyện của trò chơi được phân thành nhánh khác nhau tùy theo các lựa chọn của bạn. Hệt như một tựa game hẹn hò thực thụ, nhà phát triển hứa rằng nếu chiều chuộng Lanita đầy đủ, game thủ sẽ được thưởng thức 3 chương nội dung đầy nụ cười, nước mắt và cả những tiếng thét kinh hoàng. Bạn có tin được không? Nhưng My Friendly Neighborhood, The Mortuary Assistant hay Sucker for Love vẫn chưa phải là cái game indie duy nhất của Drake XP đủ lớn để đứng riêng biệt, bởi Heskey xác nhận rằng công ty của mình còn có những tựa game khác đang chờ ngày ra mắt. Nhìn chung với những tựa game độc đáo cả về nội dung lẫn lối chơi, rõ ràng Drake XP đang cố tạo nên hình tượng về một công ty sẵn sàng đi ngược số đông nếu cảm thấy hợp lý. Với tôn chỉ phục vụ cộng đồng game thủ bằng chất lượng tổng thể của trò chơi thay vì những lời quảng cáo sáo rỗng, với phương thức vận hành độc đáo được chính giám đốc Heskey chia sẻ cũng như chất lượng của các tựa game indie mà họ cho ra mắt,
Chúng ta phần nào có thể hiểu được vì sao chỉ thành lập mới vài năm nhưng Drake XP lại nhanh chóng trở thành một cái tên nổi bật trong mảng game kinh dị. Thật trông chờ vào một viễn cảnh tươi sáng khi Drake XP có thể làm gì đó để khiến các sản phẩm tiếp theo của họ tỏa sáng. Bên cạnh đó, những game thủ đang không hài lòng với các thương hiệu mainstream vốn ngày càng bị ăn liền hoàn toàn có thể thử xem qua danh sách các tựa game của Drake XP. Họ không có game bom tấn, cũng không có những thứ quen thuộc mà mọi người thường kỳ vọng. Nhưng nếu xác định từ đầu là đang muốn tìm kiếm một thứ gì đó thật độc đáo, lạ lùng hoặc lập dị, rất có thể bạn sẽ tìm được một hoặc vài tựa game có thể thỏa mãn ham muốn của mình trong The Drake X Collection. Game đang cảm nghiệm ở trong đây,